Xin chào 500 anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với Anime Wiki. Vậy là sau một khoảng thời gian rất chi là dài, manga Black Clover đã quay trở lại đường đua. Và tuần này bối cảnh là trận chiến thứ 3, Jack Nack với Dante. Bên cạnh sức mạnh và quá khứ của Jack, chương này mang đến rất nhiều khoảnh khắc hài hước và thú vị. Hãy tận hưởng chúng cùng Anime Wiki nhé anh em. "278" mở đầu bằng một hình ảnh khá là sexy khi Tabata show hàng ba anh em nhà Dante đang khỏa thân nằm kề bên nhau. Nếu là những ai theo dõi Black Clover từ lâu sẽ nhận ra một điều, đó là những tấm ảnh bia của tiên sinh thường rất sâu xa và ẩn chứa nhiều ý đồ. Và tuần này, cơ thể trần trụi của Hắc Tam cũng đang ám chỉ một điều gì đó. Chúng đều đang thất thế trong trận chiến của riêng mình nhưng hứa hẹn sẽ lật kèo trong những chương sau. Tuy nhiên có một điểm đặc biệt cần lưu ý, đó là ma pháp của Hắc Tam đều xoay quanh những yếu tố tạo thành một cơ thể hoàn thiện. Dante là gân cốt, da hay có thể hiểu là tế bào, Vanica là máu và Zenon là xương. Thế nên rất có thể bức ảnh này chính là điềm báo rằng Hắc Tam sẽ hợp nhất với nhau để tạo thành một người, hoặc sẽ trở thành vật chủ cho một ác ma nào đó, rất có thể là Lucifer. Quay trở lại với trận đại chiến tộc Elf trước đó thì Tabata đã thực hiện hàng loạt pha bẻ lái, từ Bạch Dạ Man Nhãn sang toàn bộ tộc Elf để rồi đến The Great. Thế nên ở Space lần này nếu Hắc Tam hợp thể lại tạo ra một vật chủ tối thượng cho ác ma mạnh mẽ nào đó thì sẽ không quá bất ngờ phải không nào? Đi vào nội dung chính của chương truyện, không phải Hải Phòng nhưng Nash và Jack cũng trả long vong. Đôi trưởng bọ ngựa nhanh chóng bắt đầu trận chiến bằng hàng loạt cú chém từ dao ma pháp. Dante vẫn vậy, trải qua lần chết hụt trước Asta nhưng hắn không hề thay đổi chút nào, tự tin, ngạo mạn và đứng im gáy to mặc cho Jack thoải mái tỉa tót cơ thể. Thế nhưng lần này sự kiêu ngạo của Dante là có cơ sở. Kể từ sau khi được Maurice chữa trị, tốc độ hồi phục của hắn đã tăng lên chóng mặt. Quan sát khung hình này, chúng ta có thể thấy những đường dao của Jack đã cắt xuyên qua người Dante, nhưng nó gần như nối liền ngay lập tức. Dante tự nhận rằng nếu không có sự hiện diện của triệt ma pháp thì hắn bây giờ là bất khả xâm phạm. Khi mà sau khóa điều trị với Maurice, tốc độ hồi phục đã nằm ở tầm ánh sáng. Trong chương này chúng ta nhận được thông tin là Maurice sở hữu khoa học ma pháp, một năng lực khá là bất ngờ và thú vị của Black Clover. Khoa học là một ngành nghề và nó yêu cầu trình độ, thế nên tồn tại khoa học ma pháp là điều ít ai nghĩ đến. Dựa vào những thành quả của Kim Cương Quốc, chúng ta có thể dự đoán được phần nào đó năng lực ma pháp của Maurice. Đầu tiên chắc chắn là như cái tên rồi, nó cho phép Maurice dùng khoa học can thiệp vào cuộc sống, hoặc ít nhất là hỗ trợ đắc lực cho ông ta thực hiện ngâm cứu. Thông qua đó, Maurice có thể ghép thêm một ma pháp cho đối tượng, điều tưởng chừng bất khả thi trong Black Clover. Quy trình này hoạt động theo cách lấy từ người này sang người khác và không làm mất đi ma pháp của người được lấy. Fanna là ví dụ cho điều này. Điều thứ hai, khoa học ma pháp có thể làm thay đổi cấu trúc cơ thể để tăng cường sức mạnh cho đối tượng. Dante và Kim Cương Bát Tướng là sản phẩm, và một khả năng nữa của Maurice đó là ông ta có thể chế tạo ra những cỗ máy cực kỳ lợi hại và nguy hiểm. Candero là ví dụ cho khả năng này. Hắc Tam có Maurice trong tay chẳng khác gì ngày Tết chúng ta được Crush Lacey cả. Thế nên Dante trước đã kiêu ngạo nay càng tỏ ra ngạo mạn. Hắn đã thẳng thắn khẳng định chỉ có triệt ma pháp mới có thể gây tổn thương được cho cơ thể mình. Thế nhưng đó chắc chắn là một nhận định sai lầm rồi. Về phần Nash, như mọi khi vẫn như vậy, vẫn bộ mặt như kiểu anh tính hết rồi. Chúng ta chưa biết cụ thể kế hoạch tấn công Space là như thế nào, nhưng người nghĩ ra nó là Nash, một cuốn từ điển bách khoa của Clover. Ở thời điểm này, hai nhóm còn lại đang có lợi thế trước Zenon và Vanica vì khắc chế trong ma pháp. Vì vậy dường như Nash đã biết cụ thể vị trí của Hắc Tam, qua đó phân bố lực lượng để trận chiến diễn ra theo cách có lợi nhất cho Clover. Và ngay cả trận chiến với Dante cũng vậy, nhân tố tiềm năng lúc này là Jack, người có thể cắt những thứ không thể nào cắt được. Tuy vậy, trận chiến với Dante lần này khó nhằn hơn rất nhiều, không phải vì hắn ta đã được tăng cường sức mạnh, mà là vì không như Yami, Dante không cần đến Jack và Nash, thế nên ngay từ khi bắt đầu hắn đã thẳng tay muốn giết chết đối thủ bằng cách kích hoạt hắc hình, thi triển trọng trường ma pháp ghi chặt mục tiêu xuống mặt đất. Với dàn ác ma số má trong tay, Nash cũng chịu hồi Solotos. Vậy là sau ghi Modelo, Solotos là ác ma thứ hai của đoàn phó được tiết lộ tên. Nó cũng chính là con từng khống chế Jack trong cuộc họp đoàn trưởng và giờ lại đang trở thành tấm khiên vững chắc bảo vệ cho anh ta. Ngay sau đó Nash nhanh chóng đồng hóa với ác ma, một trạng thái rất chi là nạp nhiều lần chứ không phải là nạp lần đầu nữa. Nó được gọi là Arceus. Rất thú vị khi Arceus cũng là tên một vở kịch nổi tiếng đã gây ra rất nhiều tranh cãi của Peter Shaffer. Nội dung xoay quanh câu chuyện có thật về một chàng trai chăn ngựa đã yêu một chú ngựa nhưng lại dùng đinh đâm mù mắt 6 con ngựa của anh ta. Kết quả là bị đưa vào điều trị tại bệnh viện tâm thần. Các bác sĩ cuối cùng cũng tìm được nguyên nhân khiến chàng trai mắc bệnh, và đó là gì thì anh em có thể tìm hiểu để biết thêm chi tiết. Cũng giống như vở kịch Arceus khi bầy ngựa chống chọi trước kẻ bị coi là tâm thần, thì ngựa của Tabata cũng đang chiến đấu với kẻ bị tâm thần không kém, đó chính là Dante. Không có khả năng ám sát và kiểm soát mục tiêu đáng sợ như Gimodelo, nhưng Arceus của Solotos sở hữu khả năng phòng thủ vô cùng khủng khiếp.
kháng được trọng trường ma pháp và cực kỳ lợi hại trong cận chiến. Với nó, Nash tự tin có thể chiến đấu song phẳng với Dante, nhưng về lâu dài sẽ gặp bất lợi bởi anh không thể giết được hắn. Người đảm nhiệm trọng trách đó lúc này phải là Jack, và Nash chấp nhận câu giờ để đoàn trưởng bọ ngựa thích nghi được với trọng trường của đối thủ. Lúc này thì Jack gáy to ngày nào vẫn đang nằm dài dưới mặt đất mà không biết nói gì cho ngâu, nhục nhã ê chê. Khi được một thằng đồng đội thì nó cứ khịa đoàn trưởng này đoàn trưởng nọ, lại còn bảo là chém gió múa lửa múa nước các thứ. Còn ở bên kia thằng đối thủ cũng chả khá hơn là mấy, khi một đằng thì dùng ma lực ép người ta nằm xuống đất, một đằng thì hỏi sao không đứng dậy đánh đi. Và thế là để có cớ được trở lại và lợi hại hơn xưa, Jack bắt đầu hồi tưởng về quá khứ. Trong dòng ký ức của Jack, cha anh ta xuất hiện. Đó là một người đàn ông trông từ đằng sau rất giống Jack bây giờ. Ông ta là một tên dân đen làm nghề thợ săn, chỉ đuổi bướm săn chim và những loài thú nhỏ, chọn sống một cuộc sống nhẹ nhàng và tâm thương. Có được thằng con trai sở hữu ma pháp có thể tạo ra các lưỡi kiếm, cha của Jack từng rất vui mừng và muốn anh kế nghiệp trở thành một thợ săn, không để ông già tui lo hết. Jack bắt đầu tập luyện săn những sinh vật yếu và cắt chúng ra thành nhiều mảnh. Cứ thế tuổi thơ cắt chuồn chuồn thái bọ ngựa của anh chàng trôi qua êm ả, cho đến một ngày khi Jack 13 tuổi, cha anh đã chết với vết thương chí mạng trên lưng. Giang hồ mạng đã đồn đại rằng ông bị thứ được gọi là chúa tể của ngọn núi tấn công khi đang cố chạy trốn. Từ đó trong Jack bắt đầu thay đổi tư tưởng, kẻ trốn chạy là kẻ chấp nhận buông xuôi và sẽ chỉ sống một cuộc sống tầm thường. Thế là cậu bé 13 tuổi đó đã tìm và tiêu diệt con thú to lớn kia, sau đó quyết định gia nhập ma pháp kỵ sĩ. Đó cũng là lúc cuộc chiến thực sự của Jack bắt đầu. Clover là một đất nước có sự phân biệt giai cấp nặng nề, dân đen chỉ được xem như những kẻ lót đường cho giới quý tộc. Thế nên rõ ràng là để trở thành một đoàn trưởng, Jack đã phải rất nỗ lực và kiên trì. Vì vậy sẽ không có chuyện anh nằm úp mặt xuống đất chảy nước mắt khi bị đồng đội lẫn kẻ thù thay nhau cà khịa được. Và thế là quay trở lại hiện tại, tự nhiên, không thể tự nhiên mà là bằng sự nỗ lực và kiên trì không ngừng nghỉ, nên trên người Jack mọc ra hàng loạt con dao và nó đang liên tục chém vào không khí. Về cơ bản chúng ta có thể hiểu, Jack đã thích nghi được với ma pháp của Dante và đang bọc dao găm khắp cơ thể mình để cắt đi trọng lực của hắn. Thời tới cản không kịp, mọi thứ lên đến đỉnh điểm khi Dante nhắc đến việc cùng là đoàn trưởng giống Yami, nhưng Jack chỉ được cái không hút thuốc thôi, chứ ra chiến trường mà nằm một chỗ để người khác bảo vệ thế này thì toang. Đúng lúc này, Jack bừng tỉnh, anh đã hóa giải hoàn toàn trọng trường ma pháp, và thứ cần nhắm tới lúc này không phải là cái miệng cà khịa kia, mà là phải chém nát từng cơ thể thằng đã coi thường anh. Vô số những nhát chém bay ra lao thẳng vào Dante, thế nhưng cơ thể hắn vẫn tái tạo lại được, và Dante lập tức kích hoạt trọng lực tụ khí. Đó là một quả cầu đen xì như tâm hồn của thằng Edith vậy. Trước đó Dante cũng từng sử dụng kỹ năng này trong trận chiến với Yami. Sức hủy diệt của nó khủng khiếp đến mức sẽ làm tan biến ngay lập tức cơ thể mục tiêu nếu bị trúng đòn. Thế nhưng sai lầm của Dante là hắn không âm thầm tung chiêu mà lại vừa tụ khí vừa làm nhảm về sự thấp kém của côn trùng. Thế là chân lý côn trùng sẽ giết chết bất cứ thứ gì trước mặt chúng được Jack tuyên bố. Và trong sự băng hoang của Dante, những nhát dao một lần nữa được tung ra cắt đứt cơ thể hắn. Lần này đầu chưa rơi nhưng máu Dante đã chảy xuống, thứ mà chỉ có triệt ma pháp của anh em nhà Asta mới có thể làm được. Và chương truyện kết thúc bằng câu nói đầy trầm trồ của Nash: ơn giời, Jack đây rồi. Một chương truyện hết sức thú vị và tấu hài, đừng nhân với côn trùng, đặc biệt là bọ ngựa. Chúng là những sinh vật thích nghi với hoàn cảnh cực kỳ nhanh, giống như ma pháp cắt của Jack vậy. Tuy nhiên Dante vẫn chưa bùng hết sức, trạng thái chó điên Dancy của hắn chưa được kích hoạt, thế nên Jack và Nash vẫn còn một chặng đường khó khăn trước mắt. Dù vậy, theo nhận định của tớ, trận chiến này rất có thể sẽ giành thắng lợi, và nó sẽ là tiền đề buộc Hắc Tam phải kết hợp cơ thể cho thứ được gọi là chùm cuối của Arsenal. Trong chương sau, rất có thể chúng ta sẽ được chứng kiến trận chiến của Juno với Zenon. Thực sự rất mong chờ phải không anh em? Còn bây giờ video của Anime Wiki xin được kết thúc ở đây. Cảm ơn anh em đã lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại anh em trong những video sau của Anime Wiki.